Xin chào các bạn. Khi làm việc với các ứng dụng có sử dụng Spring Cloud Stream, chúng ta sẽ sử dụng các cái binder như RabbitMQ Binder hay Apache Kafka Builder để làm việc với các message broker như RabbitMQ hay Apache Kafka. Cho phần unit test cho các ứng dụng này thì các bạn có thể sử dụng test binder. Cụ thể như thế nào chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu trong video này các bạn nhé. Đầu tiên mình sẽ nói high level một xí. Thì cho normal application có sử dụng Spring Cloud Stream thì Spring Cloud Stream nó sẽ connect và làm việc với Apache Kafka hay RabbitMQ directly. Chúng ta không cần phải start các cái message broker lên thì ứng dụng nó mới work được. Nhưng mà cho phần testing thì với test spider thì nó sẽ Spring Cloud Stream nó sử dụng in-memory test spider, nghĩa là chúng ta không cần phải start các message broker để phần unit test nó có thể chạy được. Để làm việc với phần test spider này thì đầu tiên các bạn hãy khai báo dependency Spring Cloud Stream test spider cho các project của mình. Sau đó thì sử dụng cái annotation là enable test spider để bắt đầu implement unit test cho ứng dụng của mình các bạn nhé. Ở đây mình để làm ví dụ mình sẽ sử dụng các project là Spring Cloud Stream RabbitMQ example mà mình đã làm trong các video trước. Mình sẽ khai báo dependency cho test spider như sau. Dependency Spring Cloud Stream test spider. Sau đó thì trong cái class test của ứng dụng mình sẽ annotate cái class Spring Cloud Stream RabbitMQ example application test với annotation là enable test spider. Với việc annotate cái annotation là enable test spider thì Spring nó sẽ tạo cho chúng ta hai cái pin là input destination và output destination, giúp chúng ta có thể simulate cái việc gửi và nhận các message tới message broker. Nếu mà các bạn kiểm tra nội dung của cái annotation enable test spider này, các bạn sẽ thấy nó import một cái class là test channel binder configuration. Thì trong cái class test channel binder configuration này, các bạn sẽ thấy nó nó định nghĩa hai cái pin là input destination và output destination. Nhưng mà nói ở trên thì input destination nó sẽ simulate cái việc nhận message từ message broker tới ứng dụng, còn output destination thì nó sẽ simulate cái việc gửi message từ ứng dụng tới message broker. Bây giờ chúng ta sẽ thử implement unit test sử dụng hai cái pin là input destination và output destination các bạn nhé. Ở đây thì trong cái ứng dụng ví dụ của mình thì mình đang định nghĩa hai cái pin cho cái consumer. Như các bạn biết thì pin của interface consumer nó sẽ đóng vai trò là nhận message từ message broker. Để làm ví dụ thì mình sẽ, để đơn giản thì mình sẽ remove một cái pin của interface consumer đi. Còn cho phần gửi message thì mình sẽ sử dụng pin của interface là supplier. Mình sẽ comment cái code này đi. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu implement unit test cho cái ứng dụng này các bạn nhé. Cho cái phần cấu hình thì mình sẽ tạo mới một cái tập tin application.yaml trong cái thư mục test resource. Mình sẽ test resource. Mình sẽ tạo mới tập tin application.yaml ở đây. Tương tự như trong cái tập tin cấu hình chính của ứng dụng thì chúng ta sẽ định nghĩa binding cho cái phần send và gửi message. Mình sẽ sử dụng cái property là Spring Cloud Stream binding cho cái phần nhận message thì chúng ta sẽ là
receive message in không, với cái destination là message.exchange và group là hướng dẫn Java. Trong cái phần send message thì chúng ta sẽ binding nó với cái binding name là send message out không và destination là message.exchange. Nó tương tự như trong tập tin cấu hình chính của ứng dụng. Để viết unit test cho cái phần nhận message từ message broker tới ứng dụng thì mình sẽ sử dụng cái bin của cái class là input destination. Mình sẽ auto while cái class này vào. Và mình chỉ viết test cho cái thằng input destination này, test. Khi mà nhận message thì hiện tại trong code thì nó sẽ in ra cái nội dung của cái message. Để mà ta có thể lấy nội dung message và access cái nội dung này thì mình sẽ thêm một cái class tên là message store. Mình sẽ định nghĩa nó là một cái component, nó sẽ store cái last message nhận được từ message broker. Mình sẽ định nghĩa nó có một cái view là last message với getter setter. Đó. Thì khi mà nhận message từ message broker thì chúng ta sẽ mình sẽ inject cái message store này vào. Để khi mà nhận message thì mình sẽ store message đó vào cái message store. Message store đó. Cho phần unit test thì chúng ta sẽ định nghĩa một cái message trước. Chúng ta sẽ định nghĩa cái input, ví dụ như input message là hello world. Mình sẽ sử dụng cái class message builder để build cái message này. Sau đó thì chúng ta sẽ sử dụng cái bin cái phương thức send của cái class input destination để gửi cái message, nội dung cái message tới cái destination. Và destination thì chúng ta sẽ, đó sẽ là cái message exchange. Khi mà nhận cái message thì chúng ta sẽ lấy cái message được chứa trong cái đối tượng của class message store để access. Thì mình sẽ auto while khi inject cái class message store vào. Mình sẽ access cái message. Mình sẽ import cái method access equal vào. Chúng ta sẽ access cái actual cái expected value và cái actual value mà chúng ta nhận được, mà ứng dụng nhận được. Bây giờ nếu mà các bạn chạy cái test này thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau.
Bởi vì chúng ta đang định nghĩa tới hai cái function là send message và receive message, thì các bạn phải định nghĩa thêm một cái property là string cloud function definition. Có hai function là receive message và send message. Và chạy lại cái test này. Đó, như các bạn thấy test chúng ta được chạy và và assert được cái kết quả. Ví dụ như nếu các bạn thay đổi cái expected value giống như là hello world 1 thì các bạn sẽ thấy test bị fail như sau. Đó, expected là 1 nhưng mà thực tế là hello. Mình sẽ revert lại cái code này. Để test cho cái phần gửi message từ ứng dụng tới message broker thì chúng ta sẽ sử dụng cái class output destination. Mình đã inject cái bin của class output destination vào. Mình sẽ thêm một cái method là test output destination. Chúng ta sẽ không cần định nghĩa cái message. Cái nội dung của cái message gửi tới message broker thì nó được định nghĩa bởi cái interface là định nghĩa bởi bin của cái interface là supplier, nên trong cái phần test này thì các bạn chỉ cần sử dụng cái class output destination với cái phương thức là receive. Trong cái nội dung của cái phương thức receive này thì các bạn sẽ cái tham số thứ nhất là sẽ là timeout, cái tham số thứ hai nó sẽ là destination, thì phần destination thì nó sẽ là message.exchange, nhưng mà như chúng ta đã định nghĩa trong cái tập tin cấu hình này. Cho cái phần assertion thì chúng ta sẽ assert cái nội dung của cái message được định nghĩa trong cái interface là trong cái bin của interface là supplier. Nó sẽ là expected value, nó sẽ là hello world, và chúng ta sẽ extract cái này, cái biến receive. Chúng ta sẽ có thể sử dụng cái phương thức là get by log để lấy cái nội dung của cái message nhận. Chạy cái test này thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Chúng ta phải convert cái, bởi vì cái này là nó ra về dưới dạng byte nên chúng ta sẽ convert nó qua string. Chạy lại. Đó. Như vậy là trong cái video này thì mình đã hướng dẫn các bạn sử dụng hai cái class input destination và output destination của test spider để viết các cái unit test trong các ứng dụng có sử dụng string class stream. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.